Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ chè khoai môn nha. Chè khoai môn bột bán kết hợp thêm nước cốt dừa và khoai lang. Với bí quyết mà mình làm khoai lang không có cần phải nghiền nát mà khoai vẫn giữ nguyên dẻo mềm ngon, để lâu nó cũng không bị nát khoai. Thì mời các bạn mình cùng xem luôn nha. Đầu tiên là mình chuẩn bị khoai môn cao. Khoai môn cao nấu nó mới ngon nha. Còn các bạn thích dẻo thì dùng khoai môn sáp cũng không sao. Sẽ chẻ đôi nó ra, mình chẻ ra làm hai vậy nè. Mình sẽ lấy một miếng làm hai, các bạn xắt ra khoanh khoanh. Nếu mà muốn ăn nhiều hơn thì dùng luôn nguyên củ. Ở đây nhà mình ăn ít nên mình dùng nửa củ. Rồi các bạn sẽ xắt vuông vuông nhỏ nhỏ, cho mỗi một cái viên khoai nó vừa vừa vậy đó, giống như là mình làm cái viên trân châu mà uống trà sữa. Thì các bạn làm lớn quá ăn nó cũng ngán, làm vừa vừa vậy nè, một chút nữa mình áo bột nữa là nó dai giòn. Có tiếp là khoai lang. Khoai lang thì các bạn cũng chẻ ra, rồi mình cũng sắc lát khoanh khoanh ra ha, đừng có mỏng quá, vừa vừa cho nó đều giống như khoai môn vậy đó. Khoai lang kết hợp với khoai môn nó vừa có độ ngọt, độ bùi, độ thơm. Nấu chè mà có khoai môn là ngon lắm. Sắc xong rồi bây giờ mình sẽ cho nó ra cái mâm. Hai loại khoai mình trộn chung luôn ha, tại vì nó cũng chín một lượt Đây, nửa củ khoai môn cùng với 2 củ khoai lang mà nó ra nhóc luôn vậy nè. Ở đây là bột năng, các bạn cứ cho bột năng vô mình áo một lần. Bột năng giúp cho tạo cái độ kết dính, độ dai ngon. Mà khoai các bạn luộc lâu nó cũng không bị nát, nấu ở trong chè lâu nó vẫn giữ nguyên khoai Trộn thật đều. Thì mình đã phủ một lần vậy nè, là mình thấy bột nó bám đều hết khoai là mới được nha. Còn các bạn mà thích cho nó phủ nhiều thì cứ thêm nước, cho nó ướt ướt thì nó phủ bột nhiều. Rồi mình sẽ lọc nó qua rồi đi luộc. Nước phải thật sôi, thả khoai vô. Cái phần bột dư thì các bạn lọc cho nó bỏ nha, để thôi nó lên nước. Mình cứ thả vô rồi cái mình luộc Nước đang sôi đó, thả vô là phần bột ở bên ngoài nó se lại liền, nó không có bị lền nước và nó cũng không có bị nát hạt khoai nữa. Đảo nhẹ qua một cái, mình thấy nó sôi lên nữa là mình vớt lên. Rồi phủ thêm một lần bột nữa, mình sẽ phủ 2 lần bột nha, cho nó ngon. Cứ trộn đều. Bước 2 này các bạn có thể cho thêm bột nhiều nhiều một chút, thì nó giống như là mình làm chè bột lọc vậy đó. Nó áo ở bên ngoài nó sẽ dai và nó trong. Đây mình trộn xong rồi nè. Các bạn có thể rắc thêm chút bột nữa đi, cho nó dai dai. Rồi mình vớt lên đi luộc. Luộc lần 2 xong thì các bạn sẽ vớt lên. Rồi cái mình thả qua bên cái thau nước để rửa cái phần bột lại. Mình luộc 2 lần với bột vậy là nó ngon rồi nha. Một lần là phủ khô, một lần là phủ khi mà ướt. Vớt lên hết luôn, thả qua bên thau nước, ngâm đây một chút. Còn đây là bột bán mình ngâm với một ít màu lá cẩm đó. Các bạn ngâm khoảng 15 phút là được rồi. Rồi sẽ vớt lên cho nó ráo rồi cho vô trong cái này để mình luộc luôn. Cái nước nó đang sôi sẵn nè. Mình luộc sơ qua. Cái màu lá cẩm thì nó tươi. Chuẩn bị cái nồi mình thêm vào trong đây 1 lít nước cốt dừa. Gồm có nước cốt dừa và nước luôn. Bột bán luộc sơ qua một cái là được rồi. Bây giờ mình lấy mình cho vào trong nước cốt dừa để nấu. Mình luộc sơ là để cho cái màu nó đừng có bị lền cái nước cốt dừa nè, chứ không cần phải luộc chín đâu. Mình cho vào trong nước cốt dừa này bắt đầu nó mới chín. Vớt cái phần khoai mình cũng cho nó ráo. Nó áo ở bên ngoài các bạn nhìn thấy nó trong veo ngon quá ha. Khoai lang khoai môn gì cũng ngon. Cho hết vào trong cái nồi nước cốt dừa luôn. Cái bột bán thì chút xíu nữa cái nước cốt dừa của mình nó sẽ có màu hơi tím tím. Ráo nước rồi cái mình thả vô Chưa gì mà thấy hấp dẫn rồi đó. Nấu cho nó sôi bùng lên, cho bột bán nó chín kỹ.
Khoai này hồi nãy mình luộc là nó cũng đã chín sẵn rồi, mình chỉ cần nấu cho nó thấm nước cốt dừa, thêm vài cọng lá dứa cho nó thơm nồi chè. Nó sôi bùng lên trở lại nữa nè, là bột bán nó đã chín kỹ rồi ha. Đó, nhìn thấy nó nở bung vậy nè. Bột bán mình ngâm với lá cẩm cho nên là cái màu nó cũng không có được đậm lắm đâu, thả vào trong nước cốt dừa nó sẽ bị nhạt trở lại. Lúc này thì mình sẽ thêm vào đây một ít nước cốt dừa đặc nữa, là nước cốt nhất đó, khoảng 300ml. Hồi nãy là mình dùng cái nước cốt lỏng và nước pha chung. Còn cái bước sau thì hãy cho nước cốt nhất vô thì chè nó mới béo ngon, chứ các bạn cho nước cốt từ đầu là nó giảm độ béo. Mình sẽ thêm vào đây đường nha, 1 chén đường. Tùy ý thích ăn ngọt nhiều hay ngọt ít. Cũng phải dằn thêm nửa muỗng cà phê muối. Khuấy đều lên. Chè mà nó chín thì các bạn hãy thêm đường vô sau cùng, chứ đừng có cho đường sớm quá thì nó dễ bị sượng chè lắm. Vậy là mình thấy ngon lắm rồi nè. Thơm cái mùi lá dứa kết hợp với cái mùi nước cốt dừa đó, nó dậy lên thơm nực nồng luôn. Chè ngon đơn giản, chỉ vài bước, mình không có cần phải tán khoai mịn rồi cái nhồi bột gì lâu lắc. Vậy mà cũng đã có được cái nồi chè ngon. Chỉ 2 loại khoai cùng với bột bán, 3 nguyên liệu đơn giản mà ra món chè ngon xuất sắc luôn. Có thể mình uống nóng hoặc là mình uống cùng với đá lạnh cũng ngon luôn. Còn ngoài ra cái cách áo bột với cái khoai này nè, các bạn có thể uống trà sữa cũng ngon. Hoặc là mình làm cái chè trái cây đó, mình cho cùng vô uống cũng thơm phức, ngon lắm. Không thích ăn chè nước cốt dừa thì các bạn có thể làm chè sữa tươi cũng hấp dẫn luôn. Độ đặc sệt vậy là nó cũng vừa ăn rồi nè. Nếu mà các bạn thích lỏng hơn thì cho thêm nước cốt dừa nhiều một chút là chè nó lỏng. Cái này mà nếu mà để nguội thì nó sẽ đặc hơn chút. Vì để nguội mình ăn cùng với nước đá nó ngon lắm. Nó không ngán nữa, nó lạnh lạnh. Chè này dù để tủ lạnh ăn vẫn ngon nha, không hề bị sượng gì đâu, cũng không bị cứng nữa. Đây, chén chè nhìn quá trời hấp dẫn luôn. Nhìn thôi là đã thèm rồi đó. Màu tự nhiên từ khoai, thêm bột bán nữa, nó trong trong nữa. Cái nước lá cẩm mình nó bị hơi nhạt nên khi mà nấu vô cái màu nó không có được tươi lắm. Bột bán trong trong, đặc biệt là khoai mình nấu lâu nó cũng không có bị nát, nó vẫn giữ nguyên béo ngon. Độ ngọt mình nêm vừa hả nha, không quá gắt đâu, đừng có nêm nhiều quá ăn ngán lắm, không tốt. Mình chỉ cần cái độ béo nhiều, độ ngọt thì không có nhiều lắm, tại vì ở trong khoai lang nó cũng đã có cái độ ngọt rồi nên mình cho cũng vừa độ ngọt thôi. Khoai môn thì ăn nó dai dai bùi bùi, ở bên trong thì nó bột bột, còn khoai lang thì nó ngọt, dẻo dẻo, ngọt, thơm, béo, bùi. Một chén chè đơn giản mà ăn ngon thì mời các bạn cùng vào bếp thực hiện cho cả nhà thưởng thức đi ha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2, và mời các bạn bấm vào góc trái video lựa chọn sản phẩm mua ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.